xếp ra đĩa. Tôi xếp ra đĩa để ăn dần các bạn. Cái này tôi đã pha được trà rồi. Thì để ta ăn cùng với cả uống nước trà thì ăn cùng với chè lam nó rất là hợp lý. Xin chào các bạn, hôm nay tôi xin giới thiệu với các bạn một món kẹo chè lam hoặc là chè lam. Đấy, là chè lam thì đúng hơn các bạn ạ. Thì bây giờ nguyên liệu chè lam, làm chè lam thì nó là nguyên liệu chính, nó là bột và đường. Đây là bột có 2 cân bột các bạn ạ. Đường có 1 cân đường, đây là đường thốt lốt. Đây là bột để rang, để làm áo đấy nhá. Trước khi ta làm xong ta phải đổ ra mâm. Thì ta phải trang bột làm áo và bột rắc lên trên nữa. Gồm tất cả đây là có lạc nha, có gừng này, có quế này các bạn ạ. Ta gừng thì ta phải nướng này. Khi ta thắng đường lên thì ta phải lọc này, trong đó có quế này, ta phải lọc bỏ ra với cả cái bã gừng. Đấy. Còn lạc ta phải rang chín này các bạn này. Nước là các bạn nhớ là phải 1,5 lít nước nha các bạn nha. Đó. Thì ta mới làm được. Thế nên trước tiên để làm món này thì tôi phải đi rang lạc đã nhá. Đấy, tôi sẽ nổi lửa lên để rang lạc nhá. Bây giờ lửa đã cháy lên rồi, chảo nóng rồi, tôi phải cho lạc vào nhá. Nhưng mà các bạn nhớ là phải đun nhỏ lửa, nếu không là lạc sẽ bị cháy mà trong này thì nó vẫn sống. Đấy, ta đảo đều nhá các bạn. Đấy, các bạn nhớ nhá, rang lạc ta phải nhỏ lửa thôi chứ không được to lửa. Các bạn nhớ nhá, đấy như này xong người ta rang lửa nó nhỏ mà nó đã nổi tanh tách rồi là hợp lý các bạn. Thì người ta cho ra bát để ta ủ để cho nó giòn nhá. Đấy, nó đã đúm đúm lên này. Đấy, lửa là như thế này, ta phải bắc ra này. Đấy, không là cháy đấy. Bây giờ tôi đổ ra bát nha các bạn nhá. Để tôi ủ. Đấy, sau đó tôi phải rang bột áo nha các bạn nhá. Rang bột áo xong thì tôi mới nướng gừng. Rồi, tôi mới mang cái này vào để tôi ủ nha các bạn ạ. Tôi cho cái rẻ vào đây tôi ủ để cho nó chín. Đấy, tráng chảo sạch rồi tôi sẽ bắc lên bếp nhá để tôi rang bột áo. Đấy, khô nóng rồi tôi mới cho bột vào để tôi rang cái bột áo nha các bạn nhá. Các bạn phải rang thơm lên nhá để cho nó chín các bạn ạ. Chứ không phải để là bột áo mà làm sống nó không được. Cái bột này là nó nhanh xém lắm đấy. Nó chín vàng nên là hợp lý, nó nóng đều chín vàng. Đây các bạn nhá, tôi đã rang bột áo đã xong rồi đây, màu vàng. Ngả màu vàng này là chín rồi các bạn. Ta mà cho to lửa quá là nó cháy đen rồi đấy. Đây, bột thơm rồi, mùi đã thơm, rang lên như thế này là để nó chín các bạn, để ta làm bột áo nhá. Đã rang chín rồi đấy các bạn. Đấy, tôi bắc chảo ra nhá. Bắc chảo ra, bây giờ tôi sẽ đem nướng gừng nhá các bạn nhá. Đấy, tôi nướng gừng lên các bạn.
Tôi ra tôi rửa nha. Rửa gừng đi đã. Đây, tôi bắt bếp lên để cho nước vào. Nước là 1,5 lít này. Đây tôi giã gừng nha các bạn nha. Đây thì giã gừng xong rồi các bạn nha. Đấy tôi cho vào nồi nước này. Đấy nồi nước cũng đã sôi rồi các bạn ạ. Rồi. Tôi cho gừng vào nha. Đây tôi cho quế này. Các bạn chỉ cho quế vừa phải thôi nhá, không là nó sực mùi, nó đánh át hết cả mùi gừng. Ta đun sôi xong rồi ta sẽ ngâm ở đây vào khoảng độ 15 phút nha các bạn nhá. Sợ đường này là nếu không cắt ra là nó không tan được ra ngay. Cho nên là tôi phải cắt nhỏ nó ra xong rồi tôi cho. Đây, cắt nhỏ xong rồi tôi cho luôn vào trong xoong này nhá. Để cho nó tan. Nếu mà để cả cục to này là nó khó tan. Đây, tôi đã cắt xong 1 cân đường đây các bạn. Bây giờ tôi khoắng nó lên nhá. Để cho đường nó tan thì ta phải khoắng lên và đun nó sôi lên nhá. Bây giờ tôi bắc xuống nha các bạn nha. Bắc xuống để ủ này nhá. Ủ vào 20 phút đến 30 phút. Sau đó ta mới chắt nước sang cái xoong này. Xong ta lại đổ là ngược trở lại để ta đun. Sau đó ta cho bột luôn. Ta cho bột xong ta mới đun. Đây tôi xoa để cho nó dọc vỏ nha. Đó. Đấy, là để ủ ở cái bát đấy này là bây giờ là giòn lắm đây. Đấy, tôi giã lạc nha các bạn ạ. Mới đầu thì cho vừa vừa thôi. Sau đó thì ta lại cho tiếp theo. Ta chỉ giã dập thôi mà. Giã nó không nên nhỏ quá. Như vậy là được rồi các bạn ạ. Đấy. Giã vừa phải. Đấy. Đây tôi sẽ lọc nha các bạn nha. Đây là cái lọc của tôi đây rồi. Đấy, tôi khoắng đều lên này. Đấy. Đây tôi đã lọc xong nha các bạn nha. Bây giờ xoong đã rửa lại rồi. Bây giờ tôi lại đổ vào các bạn nha. Được rồi, tôi đã bớt lại cái cặn cho nó xem nó có sạn thì bỏ lại nha. Đây tôi cho lên bếp nhá. Các bạn nhá. Đấy cho xong rồi phải làm sao phải cân hợp lý nhá. Đấy, tí nữa ta phải khoắng bột. Nước bây giờ là chỉ là hơi ấm ấm thôi cho nên là hợp lý đấy các bạn ạ. Bây giờ tôi sẽ cho bột vào nhá. Để tôi khoắng. Ta phải cho từ từ thôi. Để cho bột nó tan thì ta phải cứ từ từ khoắng đây nhá. Ta cho bột cũng vừa phải. Từ từ thôi. Khoáng xong ta lại tiếp tục ta cho bột tiếp.
Tôi nổi lửa lên nhá, cho nó nhẹ nhẹ lửa thôi các bạn ạ, để cho nó đặc dần. Đấy là nó đã đặc rồi đấy các bạn. Đây, tôi cho lạc nhá. Cho lạc, bây giờ ta lại đảo nó từ từ đều đều này, để cho lạc quyện hết vào với cả bột nha. Bột đã chín rồi các bạn. Đấy, bột chín rồi cho nên là nó quánh hết. Đây, tôi phải rút củi ra nhá, để không làm nó cháy. Bây giờ tôi bắc ra nha các bạn nha, được rồi đây. Tôi sẽ cho ra ngoài này. Đấy. Rồi, để đây. Đây, tôi rải bột áo xuống dưới nha các bạn nha. Rải bột áo xuống dưới đã. Xong rồi tôi mới xoa đều rồi đã. Đây, tôi mới xoa các cái bột áo này cho nó đều nha các bạn nha. Đây, bột áo tôi đã rải xong rồi các bạn nhá. Bây giờ tôi cho chè lam ra này. Đây, tôi xoa bột lên tay nha. Đấy, các bạn nhìn thấy nha. Ra, dàn nó ra. Đây là bột áo, cho nên là ta cứ dàn nó hết ra. Cái này dàn ra, nhưng các bạn nhớ nó phải để coi như thế là tối thiểu phải nửa ngày cho đến 1 ngày để cho nó nguội đã. Xong rồi các bạn ạ. Đấy, bây giờ các bạn để coi như thế là sau nửa ngày cho đến 1 ngày. Nếu mà mùa đông thì nó nhanh được ăn, nhưng mùa hè này thì cái giống mật thì nó hay chảy nước đấy. Đấy, cho nên là mình để nó phải nguội hẳn đi. Được rồi. Các bạn ơi, tôi đã làm xong cái món chè lam các bạn. Đấy là chè lam mà tôi đã để lửa ngày rồi các bạn ạ. Vì tôi cho ra mâm thì bây giờ tôi phải cắt nhỏ ra từng đĩa một để thưởng thức các bạn ạ. Vì để mâm to quá, để nó cứ lồng cồng lên, cho nên tôi cắt gọn ra từng đĩa một để thưởng thức dần các bạn ạ. Bây giờ tôi sẽ cắt ra, tôi xếp lên trên đĩa nha các bạn nha. Đây, tôi cắt một đường chạy dọc. Đây các bạn, đây, tôi cắt một đường này nha. Tôi sẽ xếp ra đĩa. Các bạn cắt nó dài dài nhưng mà nhỏ thôi nhá, không nên cắt to mà lại ngắn mà không đẹp. Đây, chè lam này các bạn đã nhìn thấy tôi làm xong. Tôi xếp ra đĩa để ăn dần các bạn. Cái này tôi đã pha được trà rồi, để ta sẽ thưởng thức dần các bạn nhá.
Đây các bạn ơi, tôi đã cắt xong rồi, tôi sẽ để ra đĩa. Tôi cắt xong để ra đĩa, tôi đã pha một ấm trà rất là ngon để ta thưởng thức chè lam mấy cả nước trà. Đây là nước trà tôi đã pha xong. Các bạn hãy nhớ là tôi ở dưới này thì cũng đông khách, cho nên tôi pha một ấm to này các bạn. Bây giờ tôi đã làm xong, bây giờ tôi mời các bạn cùng thưởng thức với tôi. Nước trà với chè lam thì đúng nhất các bạn, ngon đấy. Trà là ngon rồi. Bây giờ trà lam này nữa thì các bạn nhớ là nếu mà các bạn nào cho thêm bột để cho nó cứng ấy, thì các bạn phải cho thêm cả gừng nhá. Nếu như không cho gừng thêm nữa thì nó không đủ được cái hương vị. Cho nên tôi ăn tôi ngửi thấy mùi hương vị ở đây, mùi gừng này, mùi quế này và lạc này rất thơm. Cho nên ăn rất là ngon các bạn ạ. Chè lam uống với nước trà này thì đúng là hợp. Trước khi mời bạn bè là các bạn phải pha một ấm trà ngon các bạn nhé. Thì để ta ăn cùng với cả uống nước trà thì ăn cùng với chè lam nó rất là hợp lý. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Nếu các bạn có yêu cầu về làm món gì thì các bạn cứ phản hồi về. Chúng tôi xin tiếp thu và sẽ tận tình để làm theo yêu cầu của các bạn. Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi. Xin chào tạm biệt.